Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp sống nước Nga DT. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, nói đến nước Nga, nhiều người nghĩ ngay đến những hình ảnh về người Việt Nam với quy mô làm ăn buôn bán, kinh doanh chộp giật, cố gắng kiếm thật nhanh, thật nhiều tiền để chuyển về Việt Nam. Bởi có nhiều lý do nên hầu hết mọi người chỉ nghĩ đến đây chỉ là để kiếm tiền. Phổ biến mô hình kinh doanh đó là buôn bán tại các chợ. Đúng vậy, chợ là mô hình kinh doanh phổ biến của người Việt tại Nga trong suốt 20 năm qua và chợ gắn liền với biết bao thăng trầm để diễn ra trong cuộc sống của rất nhiều bà con người Việt. Trong quá khứ, có nhiều người Việt đã phất lên nhờ chợ. Nhưng thực trạng hiện nay tại các chợ của người Việt lại đang vô cùng ảm đạm. Một phần do khủng hoảng kinh tế, một phần do diễn biến của dịch Covid-19 đang diễn ra và còn có nhiều nguy cơ bất thường. Mặc dù Tổng thống Nga Vladimir Putin đã tuyên bố sản xuất thành công vaccine, nhưng Nga và các nước châu Âu đang đối mặt với làn sóng dịch Covid lần thứ hai đang bùng phát. Tình hình buôn bán ế ẩm, trong khi chi phí trang trải cuộc sống, sinh hoạt của bà con tiểu thương phụ thuộc hoàn toàn vào chợ. Ngoài ra, tiền thuê quầy hàng tháng vẫn phải đóng đầy đủ với mức phí khá cao khiến cho bà con bồn chồn lo lắng. Để tìm hiểu công việc làm ăn của bà con, chúng tôi đã có nhiều buổi dạo loanh quanh mấy trung tâm thương mại lớn mà người Việt Nam ta đa phần làm ăn ở đó, như chợ Chim, tức chợ Saravot. Khu chợ chiếm một diện tích mặt bằng khá lớn, rộng hàng mấy chục hecta, nằm sát đường vành đai MCAT. Hay như trung tâm thương mại Moscow cũng chiếm một diện tích hàng mấy chục hecta, thì nằm không xa ga tàu điện ngầm Liublino mà bà con người Việt hay gọi là chợ Lưu. Đã lâu không trở lại hai nơi này, cảm nhận đầu tiên ập đến là sự lạnh lẽo, không phải bởi mùa đông tuyết phủ đầy trời ngập sân, trắng mái nhà, lẫn vào hàng hóa và bám đầy người, mà cái lạnh lẽo bởi khách mua hàng thưa thớt vào chợ. Mặc dù dòng xe vẫn bám đuôi nhau, nhưng không còn ken dày như trước đây, không gian bên trong chợ tĩnh lặng lắm. Đó là cái sự không bình thường với một nơi được gọi là trung tâm thương mại. Tuy nhiên, dạo một lúc lại chẳng thấy lạ, bởi vì người bán nhiều hơn người mua thì làm sao mà nhộn nhạo như chợ được. Thoáng nhìn một lượt, chúng tôi nhận ra dọc hành lang, hai bên là các dãy hàng bán đủ các loại từ quần áo, giày dép, mũ mão, son phấn, vali, túi xách, thắt lưng, kính bút, đồng hồ, thảm, vân vân. Nghĩa là thượng vàng hạ cám, cái gì cũng có, tất tần tật. Phần đông người bán hàng là dân tóc đen, đen như mun, từ các nước Trung Á thuộc Liên Xô cũ. Phải nói họ bán hàng rất nghề, chứ không phải như người Việt Nam ta về độ ma lanh, láo tôm, láo cá thì dân tóc đen đứng đầu bảng. Thứ nhì về độ khôn ranh mới đến dân Trung Quốc. Ngoài số đông bán hàng là dân đầu đen ra thì còn có người Việt Nam, Trung Quốc, Ấn Độ, Ả Rập vân vân. Lượng người Nga bán hàng không nhiều, có chăng thì đó là những người nhận việc bán thuê cho dân nhập cư. Tiền thuê bán hàng được trả theo ngày, có khi là 1.000 hoặc 3.000 rúp một ngày. Theo tỷ giá hiện nay là 75 rúp ăn $1. Ngoài ra còn tính phần trăm cộng theo sản phẩm bán được. Công việc không đến nỗi nặng nhọc nên nhiều người phụ nữ Nga đủ các lứa tuổi, nhưng phần đông là cỡ từ 35 đến 40 tuổi do hoàn cảnh khó khăn cũng bán thuê để kiếm thêm thu nhập hàng tháng. Sở dĩ có tình trạng này là vì chính quyền bắt buộc chủ quầy phải là người Nga, thế nên các ông bà chủ thực sự là dân nhập cư thì đứng phía sau. Mỗi khi có tin nhà chức trách đến kiểm tra thì đột nhiên người bán ở các quầy hàng chạy toán loạn, chợ cứ ào ào như chợ vỡ. Rồi bỗng nhiên những người đang đứng sau quầy không phải là người Nga biến mất, như thể là có phép độn thổ. Đây là một tình trạng phổ biến với các chợ ở Nga bao nhiêu năm qua mà nhà chức trách không tài nào xử lý dứt điểm được, phải chăng do quản lý kém hay là vì lý do tế nhị khác. Cũng bởi khách hàng ít nên xem ra người bán ở các trung tâm thương mại có vẻ như nhàn nhã hơn, kẻ đọc báo lá cải, lướt cả mạng trên máy tính xách tay, điện thoại vân vân, người tán gẫu, cười đùa, người chơi điện tử nhắn tin trên cái điện thoại đủ kiểu dáng, hiện đại có, rẻ tiền có, kẻ đánh cờ, người cắn hạt dưa tí tách, miệng phun vỏ phì phì, kẻ ngồi tư lự đăm chiêu, nét mặt như đưa đám, người chắp tay lững thững hóng hớt, ngó quầy hàng xóm xem đang trúng quả hên hay xui xẻo vân vân. Khi chúng tôi hỏi thăm mấy chủ hàng có vẻ đang chú tâm hơn cả đến việc bán hàng thì câu trả lời nhận được đều giống nhau. Hàng bán không chạy, ngâm tôm ròng rã cả mùa đông, hàng quần áo ấm mà vẫn ế chỏng gọng trong mùa đông tới là chuyện lạ. Một chị ở trung tâm thương mại Sadavot, chuyên gia đánh áo rét có thâm niên từ thời Salut 3 chợ Vòm hàng chục năm nay mà còn thở dài thường thượt: "Bác xem, dân tình bán buôn kiểu này à, không khéo chợ chưa tan mà người đã tự tan." Có vẻ họ nói không sai, bởi nhìn chung quanh chợ thấy vắng hoe, thông thường chợ chỉ đông vào thứ Bảy hoặc Chủ nhật và cũng chỉ kéo dài độ 3 giờ chiều là chợ bắt đầu hưu quạnh. Tôi đếm nhầm lượt khách hàng ra vào chợ không dưới 30 ông bà Nga, rõ là quá ít so với lượng quầy, và hình như họ cũng chỉ dạo xem hỏi giá, thử quần áo chứ chưa hề có ý mua. Cũng có một vài ông bà chủ quầy đếm tiền và cảm ơn khách trong vẻ hài lòng giữa đôi bên. Tuy nhiên, khi nhìn thấy cảnh mấy anh chị nhà ta mời mọc khách hàng Nga mua hàng mới chạnh lòng làm sao. Quả là kiếm được đồng tiền bát gạo nơi đất khách quê người thật không dễ dàng gì. Vậy mà nhiều người ở quê nhà cứ tưởng sang đây làm biển đất hứa sẽ đổi đời. Nào có ai biết bao nhiêu người đã vỡ mộng. Trong khi đó ở bên nhà, nhiều người đang xoay sở bằng mọi cách để du lịch sang Nga, rồi lẫn trốn đoàn ra ngoài, ở lại và trực tiếp chiến đấu. Đúng là trăm nghe không bằng một thấy.
Ở một góc xa xa, mấy người Nga có vẻ như là dân buôn chuyến từ thành phố xa lấy hàng, đang kéo hàng ốp tâm tức là mua xỉ ra xe ô tô. Vậy là chủ quầy có màu rồi, cũng mừng cho họ. Nhưng khi tôi nhìn ra bãi đỗ dành cho các xe đường dài, thấy mênh mông lạnh lẽo của tuyết trắng giăng kín sân, chợt nhói lòng trước những cái nhìn mệt mỏi từ các chủ hàng trông ngóng khách hàng đến nhường nào. Tôi hỏi một chị trung niên có dáng mập mạp, có vẻ phúc hậu người Nga tên là Olia, hiện đang bán hàng thuê cho người Việt Nam về tình trạng kinh doanh và thực tế thu nhập. Chị nói có vẻ buồn buồn thật tình. Mùa đông này tự nhiên hàng kém hơn mọi năm, không hiểu vì sao. Còn thu nhập thì tôi không nói đâu bởi chán lắm. Cô chủ Lan, người các anh vừa nói chuyện lúc nãy, không bán được hàng cứ rầu rĩ làm tôi cũng buồn theo cô ấy. Ở chợ Lưu, trung tâm thương mại Moscow, khi hỏi mấy người quen về giá cả thuê quầy, tôi mới giật mình khi biết là mỗi tháng, dù bán được hay không, những người thuê quầy tùy theo vị trí đều phải nộp đủ không dưới vài trăm nghìn rúp, tương đương cả chục ngàn đô la. Còn nếu không có thì xin mời trả lại quầy. Chuyện mua đi bán lại quầy ở đây cũng có. Nhiều quầy có khi lên giá tới cả trăm ngàn đô la. Cùng với nghề thuê bán hàng ở các trung tâm thương mại còn có nghề cho thuê quầy. Nhiều chủ hàng người Việt đang có trong tay vài quầy hàng và nghiễm nhiên là các chủ quầy đó rủng rỉnh đút túi hàng chục ngàn đô la một tháng. Chỉ khổ cho các chủ thuê quầy để bán, hàng ngày cứ phải đần mặt ra, tính nát óc làm sao thu đủ bù chi hay chi trước rồi bù thu sau. Và không biết các khoản bù thu sẽ móc đâu ra khi hàng họ cứ ế ẩm như bây giờ. Nhiều lúc chúng tôi vẫn cứ thắc mắc, bán buôn ế ẩm như vậy nhưng sao bà con ta vẫn cứ phải bám trụ nước Nga bao nhiêu năm qua? Hỏi ra mới biết. Nhiều người trở về nhà thấy còn khó khăn hơn, xoay đủ kiểu mà vẫn không làm ăn được, lại quay sang Nga. Và mỗi lần đi về lại tốn không ít tiền, thế nên lại tiếp tục phải è cổ ra mà chiến để trả nợ. Thực ra mà nói thì thời Hoàng Kim đã qua lâu lắm rồi. Bà con người Việt Nam ta tại Nga bao giờ làm ăn cũng chỉ là kiểu giật gấu vá vai, nên khó mà giàu có như những năm trước. Hàng hóa ế ẩm, giá cả thuê chỗ bán cao là lý do đủ để khiến cho nhiều người vỡ mộng. Sống cầm chừng qua ngày cũng là may rồi. Chưa nói tới chuyện nhà chức trách thi thoảng chiếu cố hỏi thăm. Đã thế, tình trạng các siêu thị người Nga mọc lên khá nhiều, hàng hóa mẫu mã phong phú, thậm chí chẳng khác mấy so với ngoài chợ. Giá cả cũng không quá đắt nên lượng người dân đi mua ở các chợ Moscow giảm dần, dẫn đến ế ẩm cũng chẳng có gì là lạ. Còn một lý do nữa mà thiết tưởng không thể không nhắc tới, đó là người Nga bây giờ cũng ít mặn nồng với các loại hàng do người Việt Nam, Trung Quốc vân sản xuất. Đặc biệt, họ rất sợ hàng may mặc hay đồ chơi trẻ em của Trung Quốc sản xuất, mặc dù giá rất rẻ bởi do lý do chất độc nhiều, ảnh hưởng đến sức khỏe. Chính quyền Nga cũng đã khuyến cáo nhiều về mặt hàng do các nhà may Việt Nam sản xuất tại Nga thì mẫu mã của ta thành thực mà nhận xét thì chưa đẹp bằng Anh Tàu, mặc dù giá cả phải chăng. Bởi vậy nhiều chủ hàng bên này nhắn gửi về Việt Nam, rất mong các doanh nghiệp hàng may mặc của ta cần đầu tư chất xám để thiết kế mẫu mã cho phù hợp với thị hiếu người tiêu dùng Nga. Trước đây, có nhiều câu chuyện không rõ thực hư thế nào quanh việc một số bà con các chợ hay kêu ca phàn nàn là chợ móm, chợ đuội, có bán được gì đâu vân vân. Có người lại bảo muốn biết móm hay đuội thì cứ hỏi bên dịch vụ chuyển ngân là rõ. Nhưng qua quan sát thực tế, không cần phải hỏi dịch vụ làm gì cho mất thì giờ, chúng tôi cũng biết là bà con ta đang lo lắng khổ sở thế nào. Tuy đầu nghĩ là thế nhưng đôi chân lại cứ dẫn đến nơi mấy nhà làm dịch vụ. Ở Moscow này, từ những năm 90 thế kỷ trước, loại hình chợ của người Việt Nam ta như phát súng mở màn góp phần khai cuộc cho nền kinh tế thị trường Nga. Người Việt đã cho ra lò rất nhiều trung tâm thương mại như Đông Năm cũ, Đông Năm mới, Thủy Lợi, Salut 1, 2, 3, 5, rồi ốp sông Hồng 1, 3, Vôi Cốp, Sokol 1, 2, 3, 4, 5, Toji, ASEAN, chợ Ba Nhà Ga, Emerald, vân vân. Và điển hình là chợ Vòm, trung tâm thương mại của toàn Liên bang Nga đi vào hoạt động sầm uất. Các loại dịch vụ của người Việt Nam cũng mọc lên nhan nhản như nấm sau mưa với những công việc đơn thuần là giúp khâu trung gian làm giấy tờ, hộ chiếu, hộ khẩu, khai sinh, visa, chuyển tiền về Việt Nam và ngược lại, bán vé máy bay, đưa người đi khám bệnh, bán thuốc tây, may vá, cắt tóc gội đầu, karaoke, điện thoại, hàng khô và hàng tươi sống, bán sách báo, ra các loại báo lá cải phục vụ cộng đồng, chụp ảnh, photocopy, quay phim vân vân. Họ đã góp phần không nhỏ trong việc giúp bà con có điều kiện tranh thủ bán hàng mà vẫn giải quyết tốt điều kiện sinh hoạt thường ngày. Chúng tôi gặp lại các anh, các chị, người quen cũ cũng tào phào dăm ba câu xã giao thông lệ, chuyện sức khỏe, làm ăn, thời tiết, chính trị vân vân. Và cuối cùng rồi lại khơi khơi cái chuyện bà con làm ăn thất bát. Đấy các bác xem, chợ như chùa Bà Đanh thế kia thì ai người ta vào thăm bọn em. Đấy các bác xem, chợ như chùa Bà Đanh thế kia thì ai người ta vào thăm bọn em. Thực ra thì lác đác cũng có vài người vào gửi dăm ba vé 100 đô. Hoặc người gửi nhiều thì cũng vài chục tờ đấy. Chưa kể cái đám hỏi làm hộ chiếu, hộ khẩu, visa, giấy mời, thăm thân, chụp ảnh vân vân. Vậy là mấy ông bà chủ làm dịch vụ kiểu này cũng kiếm nhì nhằng khá khá rồi đấy chứ.
Quả như chúng tôi đã nhận xét, thời tiết kinh tế năm nay quá xấu, ảnh hưởng không nhỏ đến các loại hình dịch vụ. Bà con ta làm ăn thua lỗ liệng xiềng, khiến nhiều người đứng ngồi không yên, đã thế tiền thuê chỗ bán hàng và tiền thuê nhà ở lại tăng cao, nhà chức trách thì gắt gao kiểm tra giấy tờ vân vân, đúng là tứ bề thọ địch. Mấy tháng gần đây, do dịch bệnh Covid-19, chợ phải nghỉ dài mấy tháng trời. Khi đi làm trở lại thì hàng hóa vẫn ế ẩm, không bán được. Tuy nhiên, cũng may là chính quyền Nga đã nới lỏng thời gian gia hạn giấy tờ, do đó công an xung quanh chợ cũng đỡ lùng sục kiểm tra hơn. Hiện nay có một tình trạng xấu trong quan hệ làm ăn rất đáng lo ngại trong cộng đồng người Việt Nam tại chợ Mát là xù nợ. Có một câu chuyện xảy ra đã khá lâu nhưng khi nhắc đến vẫn làm cho nhiều người không khỏi bất an. Đó là đối tượng thời gian qua được nhiều người nhắc đến là trường hợp bà Hát. Mọi người hay gọi là bà HD, D là tên chồng. Nghe nói bà này đã bùng của dân buôn bán tại các trung tâm thương mại của ta lên tới hàng mấy triệu đô la. Không rõ con số này liệu có chính xác không? Bởi hiện tông tích của bà vẫn chưa xác định được là đang ở đâu, đã quay về Việt Nam hay sang nước khác. Thực hư không rõ thế nào, nhưng theo dư luận xôn xao ở chợ Mát thì nhiều nạn nhân của bà Hát hiện đang rất khổ sở điêu đứng. Theo chúng tôi được biết, chuyện đòi nợ cũng chẳng đi đến đâu, bởi cái cách làm ăn của bà con ta bên này vẫn quen cái nếp là cứ làm bằng miệng, kiểu tin nhau. Thực ra, với những kẻ lừa đảo siêu hạng này, đúng là chỉ có nước bắc thang lên hỏi ông trời. Bà Hát này chuyên về chuyển tiền, làm dịch vụ đen, lưu thông giữa khách hàng tại chợ Mát từ khá lâu. Nếu thực tế như lời đồn đại thì quả là một sự thiệt hại khá lớn cho bà con. Đã chật vật làm ra tiền lại còn bị xù. Nhiều người phải vay mượn tiền bạc, thậm chí là vay nóng với lãi suất cắt cổ qua các nguồn tín. Danh từ chỉ người cho vay lãi hoặc chuyển ngân ở chợ lên tới mười mấy % một ngày để lấy hàng hóa hoặc để trả tiền thuê công, quầy bán hàng. Nhưng hầu hết các chợ đều chung tình cảnh chợ móm, chợ đuổi vân vân nên các chủ quầy hàng càng méo mặt. Ai cũng đôn đáo tìm chỗ vay mượn, nháo nhác như thể kiến ngồi trên chảo rang. Còn một kiểu trốn nợ khác cũng đã xảy ra từ rất lâu trong cộng đồng, đó là tình trạng vườn không nhà trống. Buổi chiều hôm trước vừa giao hàng xu khôi, tức nhận hàng trước, trả tiền sau. Hàng hóa còn đầy trong quầy, nhưng sáng hôm sau đến nhận tiền thì than ôi, chủ quầy chẳng thấy đâu mà quầy thì trống trơn. Những chủ hàng có đốt đuốc đi tìm khắp cả Moscow cũng chẳng thấy tăm hơi, cứ như là độn thổ. Chết thật anh ạ, nó bùng, nó cao chạy xa bay, biết tìm nó ở đâu mà kiện với ai. Anh Tám ở chợ Lưu, trung tâm thương mại Moscow khổ sở than vãn. Thêm vào nữa, hiện tượng mất an ninh luôn rình rập người có tiền khi đi từ chợ về nhà. Lúc đi trên đường cũng là một mối hiểm nguy tiềm ẩn. Đã có mấy trường hợp người Việt Nam đi trên đường bị bọn hooligan, tức kẻ cướp, là người dân địa phương trấn lột. Có vụ báo chí Nga đã đưa tin cảnh báo. Bên cạnh chuyện xù nợ, cướp, vân vân, trong cộng đồng người Việt Nam tại Nga lâu nay tồn tại bởi những kẻ chuyên làm công việc mà dân chợ gọi là bẩn thỉu. Đó là bọn chuyên làm nghề chỉ điểm. Chúng trà trộn và tìm hiểu những bà con làm ăn khấm khá, theo dõi từng bước đi nước bước, khi có thời cơ là thông báo cho đồng bọn, cả đầu gấu phía địa phương lẫn Việt Nam, thậm chí là cảnh sát Nga biến chất, chặn đường và ra tay. Cách đây mấy năm, lực lượng an ninh Việt Nam đã phối hợp với cảnh sát nước bạn đã truy tìm bắt gọn cặp vợ chồng Vinh, Hà Lan vì có hành động lừa đảo và chiếm đoạt tài sản của nhiều bà con Việt Nam tại Nga. Cũng theo nhiều nguồn tin, bà con cho biết hiện vẫn còn một số chỉ điểm đang lẩn khuất hoạt động và thực là những kẻ bất nhân luôn ẩn náu trong bóng tối. Bà con mải làm ăn rất khó để nhận biết chúng, nhất là khi thời kỳ điện thoại cầm tay bùng nổ thì việc phát tín hiệu mang đến tai ương cho người khác chẳng có gì khó khăn đối với những kẻ bất lương. Về việc này, đại diện các hộ kinh doanh đã kiến nghị với nhà chức trách Việt Nam tại Nga và đã được ghi nhận hứa sẽ có biện pháp giúp đỡ. Tuy nhiên, biện pháp tốt nhất vẫn là tự cứu lấy mình, không thể trông chờ vào ai được cả, bởi đã chờ nhiều và chờ hoài mà chẳng thấy ai giúp cả. Còn có biết bao nhiêu nỗi lo nữa, như việc đăng ký hộ khẩu cũng là một vấn đề toát mồ hôi hột với bà con ta, khi mà phía chính quyền ngày càng hạn chế cấp phép. Ngoài ra, việc kiểm tra cư trú tại nhà dân địa phương cho thuê đối với người nhập cư thường xuyên sẽ ảnh hưởng ít nhiều đến sinh hoạt và công việc làm ăn của các hộ buôn bán người Việt Nam ta. Hy vọng mấy ngày tới dịch bệnh sẽ thuyên giảm, kinh tế khá dần lên, chắc chắn hàng hóa sẽ bán được. Bà con chỉ mong sao ông trời đoái thương cho bà con kiếm được tí ti để kéo lại vụ mùa trong năm thất bát. Tương lai phía trước hay còn nhiều khó khăn, chưa rõ rồi sẽ ra sao. Nhiều người tặc lưỡi, thôi thì cứ nước đến đâu bắc cầu đến đó, đành phải vậy thôi chứ biết làm sao bây giờ. Và nhiều người vẫn nuôi hy vọng, tin rằng vụ đông, vụ xuân tới, hàng hóa sẽ khởi sắc lên. Cuối năm sẽ khấm khá hơn đầu năm, rồi năm sau sẽ tốt hơn năm nay. Chính vì thế, người Việt bên Nga gọi dân buôn bán tại các trung tâm thương mại là những người sống bằng niềm tin. Các bạn thân mến, tôi đã giới thiệu với các bạn một phần nào đó bức tranh của cộng đồng người Việt Nam tại Nga. Nhưng có một điều là người Việt Nam chúng ta đi đến đâu cũng rất cần cù, chăm chỉ, chịu khó lao động. Đã có nhiều người nổi tiếng thành danh quay trở về giúp đỡ và phục vụ đất nước. Những người ở lại phần đông đã xác định định cư lâu dài, gắn bó với quê hương thứ hai. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Chúc tất cả bà con người Việt Nam ta luôn sức khỏe, bình an qua vụ dịch và làm ăn khấm khá hơn. Xin các bạn hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để ủng hộ kênh chúng tôi và xem được những video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.